Em à, ta đã từng cố gắng rất nhiều để học cách không phí hoài cuộc sống, để ta được đi qua những lo lắng và nỗi sợ, để dám bước ra ngoài thế giới rộng lớn hơn ta từng nghĩ, để mỗi chuyến đi là một lần ta được ôm lại chính mình. Và giờ ta lại được vỗ về nhau. Gửi tôi của nhiều năm về trước. Sau khi check in xong thì mình sẽ đi ăn tonkatsu, một món thịt chiên xù nổi tiếng. Rời xa sự ồn ào của Osaka, Kyoto đưa tôi về với nhịp điệu chậm rãi của chốn cố đô xưa. Giữa con phố Sanyo có một lối nhỏ dẫn vào thế giới của sự tỉ mỉ. Katsukura, một trong những quán tonkatsu danh tiếng nhất của vùng đất này. Ta bắt đầu bằng việc tự tay nghiền hạt mè rang, tiếng lách tách hòa cùng hương thơm nồng nàn. Sau đó ta sẽ thêm vào các loại sốt đặc trưng của quán, vị đậm đà từ rượu vang và trái cây của original sauce, hay một chút cây nồng từ tảo biển và mận khô của spicy sauce, một nét chấm phá đầy mới mẻ. Sốt này sẽ là sốt bắp cải này. Không thể thiếu những người bạn đồng hành đặc trưng. Bắp cải bào mỏng như tơ, giòn ngọt và thanh mát khi quyện cùng sốt yuzu không dầu. Và đặc biệt là Katsukura Tsukemono, một loại rau củ muối độc bản của quán, được làm từ rau củ chín mọng từ vùng Hiroshima, thêm chút hạt mè rang thơm phức để đánh thức mọi giác quan. Rất thơm quả đấy. Quả chả là cái nào cũng ngon hết. Nó rất là ngon nha, mà không gian đẹp. Sau khi ăn uống no nê thì chúng ta sẽ cùng tráng miệng với Matcha House. Người ta đến đây không chỉ uống trà mà còn để chiêm ngưỡng một tác phẩm nghệ thuật trong chiếc hộp gỗ masu truyền thống, Uji Matcha Tiramisu. Lớp bột matcha xanh mướt, mịn màng phủ kín bề mặt, chỉ cần đưa nhẹ muỗng, lớp kem phô mai mascarpone béo ngậy, mềm tan sẽ hiện ra, hòa quyện cùng vị đắng thanh nhẹ của trà xanh thượng hạng. Một sự ngọt ngào vừa đủ để khép lại buổi chiều tại Kyoto.
Mình vừa mới đi thuê đồ và bây giờ sẽ cùng mình đi lượn phố cổ nhé. Tôi chọn cho mình một bộ kimono sắc xanh, bước đi trên đôi guốc mộc để cảm nhận rõ hơn nhịp thở của con phố cổ Gion. Phía xa xa kia, tháp Yasaka sừng sững như một chứng nhân của thời gian. Giữa không gian cổ kính ấy, nhâm nhi một chiếc kem matcha ngọt dịu, ta như thấy tan ra trong sự bình yên của chốn này. Dạo bước thêm một chút, tôi ghé thăm Yasaka Goshindo, ngôi chùa nhỏ nằm lặng lẽ nhưng lại rực rỡ sắc màu giữa lòng phố cổ. Nơi đây được lấp đầy bởi hàng ngàn con khỉ bằng vải Kokuriyazu. Mỗi con khỉ tượng trưng cho một mong muốn. Hãy trói buộc những ham muốn cá nhân để đổi lấy một điều ước thành sự thật. Tiếng chảy rộn rã vang lên từ quán Mochi Mochi nổi tiếng, làm thức tỉnh cả con phố, mạnh mẽ như tiếng nhịp đập của sự sống nơi cố đô. Cứ vậy, tôi lượn lờ quanh những con phố cổ, ngắm mây trời, ngắm hoa thơm và cả những cửa hàng tấp nập khách qua lại, cho đến khi đón lấy những tia nắng cuối ngày. Hoàng hôn buông xuống, trăng lên cao và những ánh đèn lồng bắt đầu thắp sáng các ngõ nhỏ thương người. Kyoto thực sự là một nơi khiến ta mê mẩn đến quên lối về, một vẻ đẹp mà có lẽ dù có đi bao nhiêu lần ta cũng chẳng bao giờ thấy chán. Highlight của ngày hôm nay là chụp ảnh, chụp siêu nhiều, chụp mà không biết khi nào xong, chụp nhiều lắm. Nhưng Kyoto buổi tối thật sự rất đẹp và thanh bình. Mình sẽ đi đâu đó vào một con ngõ xem có gì nhé. Một hồi đi linh tinh thì mình sẽ quyết định vào ăn mì tự kỷ Ichiran Ramen, để một chỗ khá nổi tiếng và mọi người đều phải xếp hàng thế này. Sở dĩ gọi là mì tự kỷ bởi tại nơi này bạn sẽ chẳng cần phải đối mặt với bất kỳ ai. Chỉ có tôi, một ô gỗ nhỏ bình yên và bát mì tonkotsu nóng hổi đang chờ đợi để vỗ về cơn đói. Ở đây bạn thật sự không cần phải cất lời. Tất cả các yêu cầu đều được gói gọn qua các thanh gỗ nhỏ. Tôi vừa vào Family Mart để mua một ít đồ ăn sáng. Đây là cách rẻ nhất để ăn sáng, đó chính là vào trong cửa hàng tiện lợi, hơn 450 Yên.
Hôm nay, hành trình của tôi tiếp tục tại nơi có hàng nghìn chiếc cổng đỏ Fushimi Inari. Nơi đây là ngôi đền đứng đầu trong số hàng vạn các ngôi đền thờ thần Inari, là thần gạo và cáo trên khắp Nhật Bản. Tôi bắt đầu hành trình dưới những tia nắng sớm xuyên qua tán lá rừng. Trước khi bước vào cõi linh thiêng, tôi dừng lại bên bồn nước cho Juya, nhẹ nhàng thực hiện nghi thức thanh tẩy. Nước mát tràn qua kẽ tay, gột rửa đi những bụi bặm đường xa, để lòng mình thật tĩnh lại. Đứng canh giữ lối vào là những linh cáo Kitsune với ánh nhìn uy nghiêm. Chúng là sứ giả của thần Inari, mang theo chìa khóa mở ra sự sung túc. Và rồi, thế giới đỏ rực hiện ra, Senbontori, hàng ngàn chiếc cổng san sát nhau, tạo nên một đường hầm của đức tin và hy vọng. Trong thần đạo, cổng Tori không chỉ là một kiến trúc trang trí. Tori đánh dấu ranh giới giữa thế giới phàm trần và thế giới linh thiêng của thần linh. Sắc đỏ rực rỡ tượng trưng cho sức mạnh của mặt trời và sự sống. Người Nhật tin rằng màu này có khả năng trấn áp tà khí và bảo vệ ngôi đền khỏi những năng lượng tiêu cực. Càng đi sâu lên núi, sắc đỏ rực rỡ nhường chỗ cho vẻ trầm mặc của những ngôi miếu đá phủ rêu xanh. Người ta gọi đây là Oscar. Giữa không gian tĩnh lặng, tôi đưa tay nắm lấy sợi dây thừng, rung lên tiếng chuông vang vọng. Tiếng chuông trầm đục lan tỏa giữa rừng già, như lời chào gửi đến các vị thần linh, và cũng như là lời nhắc nhở chính mình hãy sống trọn vẹn với hiện tại. Tôi thong dong bước đi trên những con đường nhỏ để tìm về phía Arashiyama, trong tiếng Nhật có nghĩa là Lam Sơn. Mỗi bước đi dường như càng lúc càng nhẹ nhõm hơn khi mùi hương của đất, của lá cây bắt đầu đậm dần trong gió. Để rồi sau khúc quanh ấy, cả một vòm xanh đại ngàn hiện ra, che lấp cả bầu trời. Hàng triệu thân tre xanh mướt vươn thẳng tắp, đan vào nhau tạo thành một mê cung xanh thẳm, tách biệt hoàn toàn với thế giới xô bồ ngoài kia. Trong Phật giáo và thần đạo, thân tre rỗng tuếch, điều này tượng trưng cho một tâm thế không, sunyata, tức rũ bỏ tham sân si để đạt đến thông tuệ. Tre cũng có thể uốn mình trong bão tố, nhưng không bao giờ gãy. Trong tâm linh, nó đại diện cho khả năng phục hồi và sự kiên cường của con người sau những biến cố. Hey, thank you. はい、どうぞ頂戴します。 Thank you. はい、ありがとうございます。 Thank you.
Hơn 700 năm trước, một vị hoàng đế thời xưa khi nhìn trăng rằm đi ngang qua cây cầu đã thốt lên rằng trông như trăng đang chèo thuyền qua sông vậy. Cái tên Toketsukiyo, cầu ánh trăng trôi, ra đời từ một tâm hồn thi sĩ như thế. Khi nắng vàng lịm dần sau đỉnh núi Lam Sơn, cả không gian như được nhuộm một màu hổ phách huyền ảo. Đứng giữa cây cầu gỗ cổ kính, nhìn dòng nước lững lờ trôi, tôi chợt hiểu tại sao những vị hoàng đế thời xưa lại yêu nơi này đến thế. Một vẻ đẹp không nằm ở sự phô trương, mà nằm ở cách nó lưu giữ dòng chảy của thời gian. Ở đây có gyoza nổi tiếng nhất Kyoto thì phải. Những chiếc gyoza nhân thịt được xếp sát nhau thành một tấm mỏng và chiên cho đến khi lớp vỏ giòn tan như bánh tráng, nhưng phần nhân bên trong thì vẫn mọng nước. Nếu gyoza tôm mang lại sự peri-peri giòn sần sật đầy tinh tế, thì gyoza phô mai gà lại là một cú nổ của sự béo ngậy. Đi ở chợ Nishiki Market. Từ những hàng cá tươi sống có từ thời Edo đến những món ăn đường phố mới lạ, Nishiki không chỉ là một khu chợ mà còn là một bảo tàng sống động về văn hóa ẩm thực của cố đô. Thank you. Những viên bánh tròn trịa, bên ngoài dai nhẹ, bên trong lại mềm mịn và nóng hổi như tan chảy. Điểm nhấn là miếng bạch tuộc giòn sần sật ẩn mình trong lớp bột thơm mùi dashi. Chỉ cần dưới thêm chút sốt mặn ngọt, mayonnaise béo ngậy và một nhúm cá bào đang khiêu vũ vì hơi nóng là đủ để đánh thức mọi giác quan ở giữa lòng phố cổ. Sau một ngày dài năng suất, khi đôi chân đã bắt đầu thấm mệt, tôi chọn kết thúc hành trình theo cách riêng của mình, ghé vào một siêu thị gần nhà. Tôi chọn nhanh một khay nigiri cá hồi tươi rói, món quà tự thưởng giản đơn nhưng chưa bao giờ làm tôi thất vọng. Trở về căn phòng trọ nhỏ, gác lại những ồn ào ngoài kia, tôi tận hưởng vibe của một chàng trai hướng nội chính hiệu. Chẳng cần nhà hàng sang trọng, chỉ cần những miếng cá hồi béo ngậy tan trên đầu lưỡi, một chai trà nhài dịu dàng, một chút cây nồng của mù tạt và không gian tĩnh lặng của riêng mình. Có lẽ Kyoto đẹp nhất không chỉ ở những đền đài mà còn ở những phút giây mình được thực sự thuộc về chính mình như thế này.